Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn có phải là người tin vào số mệnh không? Có những người ngồi im cũng gặp họa, nhưng lại có những người nhờ ông bà độ mà có những pha thoát chết đến khó tin. Những cảnh tượng này đã được camera ghi lại để làm bằng chứng. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu ngay về 30 lần may mắn thoát chết nhờ ông bà độ nhé. Thế giới song song. Bóng ai đó nhẹ nhàng vụt qua nơi đây. Anh chàng trong video có vẻ đang ở một thế giới song song với chúng ta, chứ chẳng thể nào ở thực tại. Bởi tình huống này chiếc xe phóng rất nhanh và sát, nhưng anh chàng vẫn may mắn thoát khỏi va chạm và bình yên qua đường. Đang bệnh. Chàng trai này sau cơn đột quỵ đã đi đứng rất khó khăn và chậm chạp, nhưng trong lúc đang đi dạo trên đường, không biết thần thánh phương nào nhập vào mà anh ta có thể lập tức nhanh chân thoát khỏi vụ va chạm thảm khốc xảy ra trước mắt. Có khi vài lần như vậy anh ta sẽ khỏi bệnh luôn ấy chứ. Đi thang máy. Chiếc thang máy này không sinh ra dành cho những người chậm chạp. Trong lúc bưng tô bún siêu to cho khách, có lẽ người phụ nữ đã quên mất tầng khách ở. Đến khi nhớ ra thì thang máy đã bắt đầu đi lên. Thật may mắn khi cô ta vẫn đi ra an toàn. Nhưng người phụ nữ đi cùng thì trông khá hoảng hốt. Ở một diễn biến khác, anh chàng này đã bị kẹt sát nút ở cửa thang máy. Nhưng nhờ ông bà độ, anh ta vẫn thoát được ra ngoài. MacBook. Cô nàng này có lẽ đã phải sử dụng hết may mắn của mình để dùng chân đỡ lấy chiếc laptop mắc tiền. Nếu trượt chân, cửa hàng nào đó có lẽ đã tăng thêm doanh số. Còn cô bạn kia chắc cũng tới công chuyện. Đi xe ô tô. Chẳng biết anh chàng này đã xui tận mạng thế nào mà để giữa một con đường băng qua sa mạc lại có đoạn sắt dài đâm xuyên từ dưới xe lên tới ghế lái và đâm thẳng vào khu vực tựa lưng của ghế. Ông bà của anh ta chắc phải trèo cả lưng để gánh pha thoát chết này. Leo núi. Người ta leo núi để tập luyện thể thao, còn nhóm bạn này thì dở cả núi. Cũng may là thần chết đang mãi ngủ, chứ không anh bạn của chúng ta cũng được một phiếu đăng xuất khỏi trái đất. Đi câu cá. Câu cá biển là thú vui của rất nhiều thanh niên nước ngoài bởi sự đa dạng và kích thước lớn của các loài cá. Thế nhưng to quá cũng khổ. Anh chàng này mặc dù chỉ đứng xem, nhưng mém xíu là rớt toạc xuống biển bởi cú quậy nhiệt tình của chú cá mắc câu. Ở một diễn biến khác, trong khi cả đám đang hồi hộp kéo chú cá lớn phía xa, thì ở đâu ra ông thần cá này nhảy luôn lên thuyền, làm cả bọn bỏ chạy thục mạng. Đi câu cá mà bỏ chạy là dở rồi. Nghe điện thoại. Người đàn ông này hẳn tu mấy kiếp thì mới có thể thoát khỏi thảm kịch này, khi mà chiếc ô tô đang lùi rất từ tốn lại là một phát bể luôn cả tường khi anh chàng vừa đứng lên đi nghe điện thoại. Chạy xe đạp. Trong video, cô gái đang đánh võng cùng chiếc xe đạp của mình đã xảy ra va chạm với chiếc xe ô tô. Như một cảnh phim hành động, sau khi văng lên nắp capo, cô nàng lộ một vòng đẹp mắt đạp đất, tỉnh rủi đi lại dừng chiếc xe đã bị hất văng của mình. Pha này chắc ông bà phải than trời bởi cô cháu báo quá báo. Xe ô tô. Đam mê nghề xiếc, nhưng ba mẹ lại xúi đi lái xe là đây. Chẳng hiểu người tài xế đã lái kiểu gì mà chiếc xe có thể lên hẳn hàng rào và giữ thăng bằng trên đó. Sau màn biểu diễn thì anh chàng đã xuống xe và gọi cảnh sát đến hỗ trợ.
Hành tẩu giang hồ. Tay trái cầm gậy, tay phải xách nải. Người đàn ông đang rất ung dung bước đi sau khi bị vợ đuổi khỏi nhà. Nhưng ngầu chưa được bao lâu thì một chiếc xe lách ngang đã khiến ông chợt tỉnh. Có lẽ về với vợ là yên bình, chứ ngoài đường hành tẩu có khi lại êm ấm dưới 2 tấc đất mất. Cây ngã. Vì thấy cây to tiềm ẩn nhiều nguy cơ gãy đổ, những người dân xung quanh đã thống nhất gọi đội cứu hộ để phá bỏ cái cây. Thế nhưng chưa kịp cưa cây đã đổ, đè hết lên những chiếc xe đang đổ phía bên dưới. Thật may là không có ai trong xe lúc đó, nhưng những người chủ lại đau ruột khi phải chi thêm tiền để sửa xe. Đi thăm động vật hoang dã. Có lẽ nhóm du khách này đã không xem ngày khi đến thăm vườn thú. Kết quả là họ phải lùi xe đến thục mạng để tránh khỏi sự tấn công của một chú voi. Không biết họ đã chọc ghẹo gì khiến con vật nổi điên như vậy. Đi cao tốc. Chiếc xe này hẳn được ông bà độ khi tránh khỏi va chạm với một chiếc xe gặp sự cố trên đường cao tốc. Người tài xế đã đạp luôn gậy phanh và cả hai chỉ còn cách nhau vài cm. Trước tình huống xảy ra, tất cả hành khách đã vỗ tay reo hò, chúc mừng khi thoát khỏi được một tai nạn đến đứng tim. Đi tham quan. Rõ là đã có hàng rào ngăn cách, nhưng chắc vì sĩ gái nên anh chàng du khách đã thể hiện màn nhảy khỏi hành lang. Pha hành động ngu người này đã khiến anh ta suýt một bước lên mây với tổ tiên. Có tài thì cũng nên thể hiện đúng nơi đúng chỗ nhé anh bạn. Đi xe máy. Có ai cho mình biết xem tại sao họ lại đào một cái hố ở ngay sân nhà thế không? Ông bà của chàng thanh niên đã phải gánh còng lưng khi mà anh ta hụt chân và suýt ngã nhào xuống dưới, nhưng may mắn vẫn bám trụ lại được. Cô gái đi mua kem. Có lẽ định mệnh đã giúp cô bé này gặp được người bán kem tốt bụng. Khi nhìn thấy người đàn ông đứng từ xa có ý đồ đen tối, người bán kem đã nhanh chóng đi đến và khoác vai, dẫn cô bé nhỏ tránh xa khỏi tai họa. Sau ý đồ bất thành, người đàn ông đã lên xe và bỏ trốn ngay sau đó. Xe tải. Do đường mưa trơn, lại thêm người phụ nữ thình lình xuất hiện, tài xế xe tải đã có một pha phanh cua cực gắt. Có lẽ người phụ nữ cũng nên về cúng con heo cho ông bà sau màn thoát chết này. Chặt cây. Thật chẳng có cái dại nào bằng cái dại nào. Biết rõ cái cây sẽ đổ xuống hướng nào, nhưng thay vì chạy ngược lại thì anh chàng này lại né theo hướng cây đổ. Mém xíu thì anh ta lại có một pha tự hủy vào thẳng lòng đất. Xem bóng chày. Với tài bắt bóng siêu hạng của mình, cậu bé này vừa cứu cô bé kế bên ra khỏi một màn ăn bóng vào mặt đấy. Những người chứng kiến không ngừng vỗ tay khen ngợi. Người phụ nữ ngồi kế bên cô bé cũng tỏ ra hào hứng đập tay chúc mừng cậu. Siêu xe. Cá sấu. Anh chàng này đã rất may mắn khi được những người đi thuyền cứu khi đang đối mặt với con cá sấu hung tợn kia.
Con vật đã sợ hãi khi chiếc thuyền đến gần và lặn đi mất. Não mexe não, fica parado. Eu vou aí com o barco, eu meto o barco em cima dele pra salvar você, não mexe não. Chụp hình. Đây là một nơi để bạn test nhân phẩm của mình. Nếu bạn là một người may mắn, được ông bà độ, bạn sẽ có ngay một bức hình tuyệt vời. Nếu không, bạn sẽ có ngay liệu trình giảm cân cấp tốc từ 60kg xuống còn 60g đấy. Crazy and beautiful. Xe máy xúc. Người đàn ông đã không hay biết gì khi chiếc máy xúc chạy đằng sau đã có một chiếc bánh bỏ trốn. Ôi giời ơi. Đến khi chiếc bánh lướt ngang, ông ta mới giật mình và né sang chỗ khác. Hẳn là ngày hôm đó của ông ta sẽ rất may mắn đây. Điện thoại. Nhiều người thường có thói quen gắn điện thoại lên xe để xem bản đồ, nhưng không phải ai cũng may mắn như anh chàng này. Khi chiếc điện thoại bị tuột keo và rớt xuống dưới, nhưng nó đã rớt vào khe của chiếc xe, chứ không rơi xuống đất. Thế này khổ chủ lại đỡ phải tốn tiền rồi. Chú chó mắc nghẹn. Trong khi được cho ăn, chú chó nhỏ đã vô tình bị nghẹn ở cổ, khiến nó nằm vật ra sàn. Rất may người chủ đã kịp nhận ra và giúp nó khỏi tình huống nguy hiểm. Xe tải. Vì chở quá nặng, chiếc xe tải này đã bị mất đà và tuột dốc. Trùng hợp sao, chiếc máy xúc kế bên đã kịp thời hỗ trợ, giúp chiếc xe không bị sụp xuống phần hố phía sau. Lái xe trên cao tốc. Khi lái xe ở Canada, bạn phải thật sự cẩn thận, đặc biệt là trên các đoạn cao tốc. Bởi bạn sẽ chẳng biết những con vật từ các cánh rừng sẽ phi ra từ lúc nào. Nếu không được ông bà gánh như chiếc xe trong video, bạn sẽ phải tốn cả mớ tiền đấy. Biểu diễn. Trong một buổi biểu diễn, một vị khách nam bên dưới đã vô ý đưa tay lên sân khấu. Với ý đồ gì thì có lẽ bạn biết rồi đó. Nhưng may mắn thay, anh ta đã không chạm vào được nữ vũ công, mà thay vào đó là ánh mắt khinh bỉ của cô nàng. Trong một diễn biến khác của cô nàng Trung Quốc, với xoạc trăng khi nhảy từ trên cao, chắc chắn có ai đổ nổi cho cô nàng pha này. Nên dù mặt vẫn tươi, nhưng cách khúm núm của cô nàng thì cũng đủ hiểu pha nhảy thốn cỡ nào. Bạn thấy những màn ông bà độ này như thế nào? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Đăng ký kênh để theo dõi nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.